Hứa Khải nói với Đàm Tùng Vận như một định mệnh, cho dù cuộc sống có khó khăn đến đâu chúng ta vẫn vượt qua nhé em. Trong cuộc đời mỗi con người, đôi khi chỉ một câu nói giản dị cũng có thể trở thành một ký ức rất sâu sắc, không cần những lời thề ước quá lớn lao, không cần những câu nói được chuẩn bị trước, chỉ cần một câu nói xuất phát từ sự chân thành cũng đủ khiến người ta nhớ mãi. Có những khoảnh khắc trong thế giới giải trí khiến khán giả cảm thấy xúc động chính vì sự giản dị ấy. Một trong những khoảnh khắc khiến nhiều người nhớ đến chính là khi Hứa Khải nói với Đàm Tùng Vận một câu nói tưởng chừng rất bình thường, cho dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chúng ta vẫn vượt qua nhé em. Câu nói ấy không phải là lời thoại trong một cảnh phim lớn, nó cũng không phải là một câu nói được viết sẵn trong kịch bản, nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến câu nói trở nên đặc biệt. Một khoảnh khắc rất bình thường, hôm đó là một buổi trò chuyện khá thoải mái giữa các diễn viên sau khi hoàn thành một dự án phim, không có ánh đèn sân khấu quá rực rỡ, không có những câu hỏi phỏng vấn căng thẳng, chỉ là một không gian yên tĩnh hơn, nơi mọi người có thể nói chuyện một cách tự nhiên. Trong cuộc trò chuyện ấy, câu chuyện dần chuyển sang những khó khăn mà các diễn viên phải trải qua trong nghề, áp lực từ công việc, lịch trình dày đặc, sự kỳ vọng của khán giả, đó là những điều mà hầu như nghệ sĩ nào cũng phải đối mặt. Đàm Tùng Vận khi ấy cũng chia sẻ rằng đôi lúc cô cảm thấy mệt mỏi, không phải vì cô không yêu nghề mà vì cuộc sống của một diễn viên nổi tiếng luôn đi kèm với nhiều áp lực vô hình. Cô nói điều đó với giọng khá bình tĩnh, giống như đang kể lại một phần rất quen thuộc của cuộc sống. Câu nói bất ngờ của Hứa Khải, sau khi nghe cô nói, Hứa Khải không trả lời ngay, anh im lặng vài giây, giống như đang suy nghĩ điều gì đó. Rồi anh nhìn về phía cô và nói một câu rất đơn giản, cho dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chúng ta vẫn vượt qua nhé em. Không phải là một câu nói dài, không phải là một lời động viên được chuẩn bị trước, nhưng chính sự giản dị ấy lại khiến không khí trong phòng trở nên lắng lại. Vì sao câu nói ấy khiến nhiều người xúc động? Nhiều khán giả sau khi nghe lại câu nói ấy đều nhận xét rằng điều khiến nó trở nên đặc biệt không chỉ nằm ở nội dung, mà còn nằm ở cách Hứa Khải nói. Giọng nói của anh khi ấy khá nhẹ, không quá nghiêm trọng, cũng không mang tính diễn xuất, chỉ giống như một người bạn đang nói với người bạn của mình rằng dù thế nào cũng sẽ ổn thôi. Trong cuộc sống, đôi khi những lời động viên đơn giản như vậy lại có sức mạnh lớn hơn rất nhiều so với những lời nói hoa mỹ. Phản ứng của Đàm Tùng Vận khi nghe câu nói ấy, Đàm Tùng Vận ban đầu có vẻ hơi bất ngờ. Cô nhìn anh vài giây, rồi mỉm cười. Nụ cười của cô lúc đó không phải là nụ cười lớn dành cho máy quay, mà là một nụ cười rất nhẹ, giống như khi một người cảm thấy được an ủi. Có thể đối với nhiều người, đó chỉ là một câu nói bình thường giữa hai đồng nghiệp, nhưng đối với những người theo dõi khoảnh khắc ấy, họ cảm thấy câu nói ấy mang theo một sự chân thành rất rõ ràng. Một câu nói mang ý nghĩa sâu xa. Trong cuộc sống, ai cũng có lúc gặp khó khăn, có những lúc mọi thứ dường như trở nên nặng nề hơn bình thường. Nhưng khi có một người nói với chúng ta rằng chúng ta sẽ cùng vượt qua, cảm giác ấy hoàn toàn khác với việc phải đối mặt với khó khăn một mình. Có lẽ vì vậy mà câu nói của Hứa Khải hôm ấy khiến nhiều người cảm thấy ấm áp, không phải vì nó quá lãng mạn, mà vì nó rất thật. Khi người hâm mộ nhớ lại khoảnh khắc ấy, sau này, khi đoạn video ghi lại khoảnh khắc ấy được chia sẻ trên mạng, nhiều người hâm mộ đã xem đi xem lại, có người nói rằng câu nói ấy giống như một lời hứa, có người lại cho rằng đó chỉ là một cách động viên rất tự nhiên giữa hai người bạn. Dù cách hiểu khác nhau, nhưng đa số mọi người đều đồng ý rằng khoảnh khắc ấy rất đẹp. Bởi vì đôi khi những điều khiến người ta xúc động nhất lại không phải là những câu chuyện lớn lao, mà là những lời nói rất đơn giản nhưng xuất phát từ sự chân thành. Một câu nói giống như định mệnh. Thời gian trôi qua, câu nói ấy vẫn được nhiều người nhắc lại, không phải vì nó quá đặc biệt, mà vì nó mang lại một cảm giác rất ấm áp. Trong cuộc sống đầy biến động của ngành giải trí, nơi mọi thứ thay đổi rất nhanh, một câu nói như vậy giống như một lời nhắc nhở rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, con người vẫn có thể tìm thấy sức mạnh khi họ không phải đối mặt với mọi thứ một mình. Và có lẽ chính vì vậy mà câu nói ấy đã trở thành một ký ức đẹp trong lòng nhiều người. Khi Hứa Khải nói câu, cho dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chúng ta vẫn vượt qua nhé em, bề ngoài mọi thứ diễn ra rất nhẹ nhàng, Đàm Tùng Vận chỉ mỉm cười, gật đầu một chút, rồi cuộc trò chuyện tiếp tục như bình thường. Nhưng đôi khi những cảm xúc thật sự lại không thể hiện hết ra bên ngoài. Trong khoảnh khắc ấy, có lẽ chính bản thân cô cũng cảm thấy hơi bất ngờ, bởi vì câu nói của Hứa Khải không phải là một lời động viên mang tính xã giao. Nó mang một sắc thái gần gũi hơn, giống như khi một người thật sự muốn chia sẻ trách nhiệm với người khác. Khi nghe câu nói ấy, ánh mắt của Đàm Tùng Vận dường như dừng lại trên gương mặt anh lâu hơn một chút so với bình thường. Đó không phải là ánh nhìn ngạc nhiên, mà giống như một khoảnh khắc suy nghĩ. Có lẽ trong đầu cô lúc ấy xuất hiện rất nhiều cảm xúc cùng một lúc. Một chút bất ngờ, một chút ấm áp và cả một cảm giác được thấu hiểu. Trong ngành giải trí, các diễn viên thường phải đối mặt với rất nhiều áp lực, công việc bận rộn, lịch trình dày đặc, những kỳ vọng từ khán giả và đôi khi là cả những lời bình luận không dễ chịu trên mạng xã hội. Những điều đó đôi khi khiến một người cảm thấy khá cô đơn, dù xung quanh họ luôn có rất nhiều người. Vì vậy khi nghe một câu nói như
chúng ta sẽ cùng vượt qua. Cảm giác ấy có thể khiến người ta cảm thấy nhẹ lòng hơn. Đàm Tùng Vận vốn là người khá điềm tĩnh, cô không thường thể hiện cảm xúc quá mạnh mẽ trước máy quay, nhưng trong khoảnh khắc ấy, nụ cười của cô dường như mang theo một sự chân thành rất rõ ràng, không phải là nụ cười dành cho khán giả, mà là nụ cười dành cho chính người đang nói chuyện với mình. Có lẽ đối với cô, câu nói ấy giống như một lời nhắc nhở rằng dù cuộc sống có nhiều khó khăn, vẫn luôn có những người xung quanh sẵn sàng chia sẻ và động viên, và đôi khi, chỉ cần một câu nói giản dị như vậy cũng đủ khiến một ngày trở nên dễ chịu hơn. Phản ứng của fan khi đoạn video lan truyền trên mạng sau buổi trò chuyện hôm đó, một đoạn video ngắn ghi lại khoảnh khắc Hứa Khải nói câu nói ấy đã được chia sẻ trên mạng xã hội. Ban đầu, đoạn video chỉ xuất hiện trong một vài tài khoản của người hâm mộ, nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, nó nhanh chóng được lan truyền rộng rãi. Nhiều người xem video lần đầu tiên có thể không chú ý quá nhiều, nhưng khi xem lại lần thứ hai, thứ ba, họ bắt đầu nhận ra những chi tiết nhỏ. Ánh mắt của Hứa Khải khi nói câu đó, nụ cười của Đàm Tùng Vận khi nghe, không khí lắng lại trong vài giây, tất cả những chi tiết ấy khiến khoảnh khắc trở nên đặc biệt hơn. Trên mạng xã hội, nhiều fan đã chia sẻ cảm xúc của mình. Có người viết rằng câu nói ấy nghe rất ấm áp, có người lại nói rằng họ thích cách hai người trò chuyện với nhau rất tự nhiên, không gượng ép. Một số fan thậm chí còn nói đùa rằng đây giống như một câu thoại trong phim tình cảm vậy. Tất nhiên cũng có những người nhìn nhận khoảnh khắc ấy theo cách đơn giản hơn. Họ cho rằng đó chỉ là một câu nói động viên giữa hai đồng nghiệp thân thiết, nhưng chính sự đa dạng trong cách nhìn ấy lại khiến đoạn video càng được chia sẻ nhiều hơn. Mỗi người khi xem lại khoảnh khắc đó đều có thể cảm nhận theo cách riêng của mình. Có người cảm thấy nó giống một lời hứa, có người cảm thấy nó giống một sự quan tâm chân thành, cũng có người chỉ đơn giản nghĩ rằng đó là một khoảnh khắc đẹp giữa hai con người đang trò chuyện với nhau. Nhưng dù hiểu theo cách nào, phần lớn khán giả đều đồng ý rằng đoạn video ấy mang lại một cảm giác rất ấm áp. Trong một thế giới mạng xã hội thường đầy những tin tức ồn ào, những khoảnh khắc giản dị như vậy đôi khi lại trở thành điều khiến người ta nhớ lâu nhất. Và có lẽ chính vì vậy mà câu nói, cho dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, chúng ta vẫn vượt qua nhé em, đã trở thành một ký ức nhỏ nhưng rất đẹp trong lòng nhiều người hâm mộ. Sau khi câu nói của Hứa Khải kết thúc, cuộc trò chuyện giữa mọi người vẫn tiếp tục như bình thường. Nhưng đối với Đàm Tùng Vận, có lẽ cảm giác ấm áp ấy vẫn còn ở lại trong lòng thêm một lúc. Đôi khi trong cuộc sống, con người không cần những lời khẳng định quá mạnh mẽ, chỉ cần một câu nói nhẹ nhàng, đúng lúc cũng đủ khiến người ta cảm thấy được tiếp thêm sức mạnh. Trong những phút sau đó, Đàm Tùng Vận dường như vẫn giữ nụ cười rất dịu. Cô tiếp tục trò chuyện với mọi người, nhưng thỉnh thoảng ánh mắt lại khẽ hướng về phía Hứa Khải, như thể câu nói ban nãy vẫn còn vang lên đâu đó trong suy nghĩ. Có thể chính cô cũng không ngờ rằng một câu nói đơn giản lại khiến mình xúc động đến vậy. Không phải là cảm xúc lớn lao, chỉ là một cảm giác rất nhẹ, giống như khi trời lạnh, có người khẽ đặt vào tay bạn một cốc trà ấm. Khoảnh khắc ấy không làm thay đổi cả thế giới, nhưng nó khiến một ngày trở nên dễ chịu hơn rất nhiều. Khi fan xem lại đoạn video nhiều lần, sau khi đoạn video lan truyền, rất nhiều người hâm mộ bắt đầu xem lại khoảnh khắc ấy từng chi tiết một. Ban đầu họ chỉ chú ý đến câu nói, nhưng sau đó, họ bắt đầu nhận ra những điều nhỏ hơn. Ví dụ như ánh mắt của Hứa Khải khi nói câu đó không phải ánh nhìn hướng về máy quay, mà là ánh nhìn rất tự nhiên dành cho người đang ngồi đối diện. Hay cách Đàm Tùng Vận hơi nghiêng đầu khi lắng nghe, những chi tiết ấy khiến nhiều fan cảm thấy khoảnh khắc này rất thật. Trên mạng xã hội, nhiều bình luận xuất hiện dưới đoạn video. Có người viết nghe câu này xong tự nhiên thấy rất ấm lòng, một người khác lại nói không biết vì sao nhưng mình xem lại đoạn này rất nhiều lần. Một số fan thậm chí còn phân tích kỹ hơn, họ cho rằng điều khiến khoảnh khắc ấy trở nên đặc biệt không phải chỉ là lời nói, mà là sự đồng điệu trong cách hai người nhìn nhau. Một ký ức nhỏ nhưng rất lâu. Thời gian trôi qua, mạng xã hội luôn xuất hiện rất nhiều tin tức mới. Những câu chuyện cũ thường nhanh chóng bị thay thế, nhưng thỉnh thoảng, đoạn video ấy lại được chia sẻ lại. Mỗi lần như vậy, nhiều người hâm mộ vẫn dừng lại xem thêm một lần nữa, không phải vì họ đang tìm kiếm điều gì mới, mà vì khoảnh khắc ấy mang lại một cảm giác rất dễ chịu. Trong thế giới giải trí, nơi mọi thứ thường rất ồn ào và nhanh chóng, những khoảnh khắc giản dị như vậy đôi khi lại trở thành điều khiến người ta nhớ lâu nhất. Một câu nói nhẹ nhàng, một nụ cười nhỏ, một ánh mắt đầy sự chân thành, tất cả những điều ấy kết hợp lại thành một ký ức rất đẹp. Và có lẽ đối với nhiều người hâm mộ, ký ức ấy không chỉ là câu chuyện giữa hai diễn viên nổi tiếng, nó còn giống như một lời nhắc nhở giản dị rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, khi có người bên cạnh cùng nói rằng chúng ta sẽ vượt qua, mọi thứ dường như cũng trở nên nhẹ nhàng hơn.